Xin chào các bạn. Hôm nay mình lại giới thiệu với các bạn cái món bánh mì. Mặc dù mình có rất là nhiều công thức về bánh mì, nhưng đây là cái công thức đặc biệt lần đầu tiên mình làm với lại cái whey. Whey là một cái chất mình lấy ra từ cái nước sữa chua. Đây là bánh mì mình làm với cái nước sữa chua đó. Bạn thấy đó, nó rất là xốp luôn, vỏ mỏng giòn thơm, và cái ruột nó xốp như là bánh bông lan. Có điều là nó có cái mùi của cái sữa chua đó. Nếu mà người nào ăn không quen thì không có chịu được cái mùi sữa chua đó, cho nên mình phải kết hợp, mình cho thêm vô một cái trứng, và ngó cái ruột của nó bóp xuống thì nó bồng lên trở lại giống như là cái bánh bông lan. Mình sẽ xài nước gọi là nước whey đó. Bột thì mình xài cái bột đa dụng, bột mì đa dụng. Mình hết cái bột bánh mì rồi, mình xài bột mì đa dụng là 480g, với lại 20g Vital Wheat Gluten, tức là bột mì căn á. Mình tính rợ cho các bạn, mình xài cái loại bột này là 10.5%, thì mình muốn tăng nó lên 13%, thì mình sẽ xài là 40g cho 1 ký. Cái này mình nói chắc dài dòng lắm, các bạn chắc cũng khó hiểu lắm. Thôi, mình có công thức riêng á, các bạn muốn tìm hiểu, còn không thôi á thì các bạn có thể là xài cái bột bánh mì á, nó càng cao cái protein thì càng tốt, ít nhất là cũng 12.5 trở lên nha. Đó là cái nước. Rồi mình xài một gói này á, bột men nổi này á, là nó khoảng là 7g, chính xác là 7g chứ không phải khoảng. Thì nó khoảng là 2 muỗng cà phê với lại 1/4 muỗng cà phê nữa. Đặc biệt lần này mình không có xài cái mixer mà mình xài cái food processor này. Cái loại này á, là cái máy này á, là preview này cái là 16 cấp. Mình sẽ bột á, thì 2 thứ bột mình pha với 1 teaspoon muối. 1 teaspoon muối thì cỡ 7g. Rồi mình bỏ vô máy, mình bấm vài cái cho nó trộn bột với muối cho nó đều ra. Rồi thì bên cái nước whey đó mình bỏ vô một cái gói men nổi, chỉ có vậy thôi. Rồi mình bỏ vô một cái trứng nữa. Trứng thì mình bỏ thẳng vô cái trứng này á, mình căng luôn vỏ á, thì cỡ 60g. Mình đánh, bạn thấy đánh này á chỉ có 2 phút rưỡi thôi nghe, từ 2 tới 2 phút rưỡi. Bạn đừng có đánh, máy này rất là mạnh, 1200W, nhưng mà đánh tới phút thứ 3 là nó giật máy luôn, bay luôn cái máy luôn á. Thành ra mà các bạn là bạn ngó này, con số ở dưới á, nó đang là 1 phút 3. Cái này nó bao nhiêu phút là nó nhảy số lên đó. Đó, bây giờ bạn cứ ngó nè, nó sẽ giật máy. Mình đánh cái này á, nó bây giờ đó là 2 phút 31 là vừa rồi. Mình đánh thêm một chút cái là nó giật máy luôn. Đó, bạn thấy không? Tới phút thứ 3 là nó giật, mình chụp không kịp luôn á, phải tắt liền. Thành ra đó, nó dính rồi, ôm nó. Bạn thấy đánh cái này á, lần đầu tiên mình xài cái máy này, cũng máy mới luôn, mình mua bỏ hôm mà cái hồi tháng 3, hồi cái vụ Covid nó đóng không mua bán vậy được, cái thì mình mua online. Mình từ đó giờ mình cũng chưa xài nó nữa. Đánh 2 phút rưỡi thôi nha. Rồi sau khi đánh xong thì mình thoa chút
tay mình thoa chút dầu hoặc là chút bơ cỡ là một muỗng cà phê đó, mình thoa cho nó dính rồi mình bỏ vô. Bạn thấy mình bỏ vô trong cái nồi 3 khoạch của cái Instant Pot đó, là cái nồi này mình mua về để mình làm bánh bò á. Cái nó là non stick á. Rồi cái lưỡi dao này là lưỡi dao để dùng cho đánh bột á, bằng nhựa. Xài cái nồi non stick này nó rất là hay, lát nó không có dính vậy, mình ụp cái là nó rớt bủm ra liền à. Bây giờ thì mình bỏ vô nồi Instant Pot này, mình cũng xài yogurt slash 1 phút thôi. Vẫn đã đang ở số lớn, thành ra mình bấm cho tới khi nó còn 1 phút. Rồi. Đúng 1 phút lấy ra thì nó gần, nó cũng chưa đầy. Thường là mình làm nửa ký là nó đầy lên. Nhưng mà thôi, cái này chừng này là được rồi, bởi vì mình biết cái số dít với lại cái số mà cái nước chua đó, cái nước quê đó. Bạn thấy không? Ra lẫn ra liền. Nó không có dính gì hết, khỏi ra. Rồi mình túm sơ lại, rồi mình cắt, mình chia ra làm 8 phần. Mình cân rồi mà mình quên mất. Cân rồi mình chia ra. Rồi bây giờ thì mình túm nó lại ra trái banh á. Làm cái cách này rất là nhanh luôn. Tại lúc đầu á, thì mình bỏ vô cái Instant Pot đó 1 giờ 1 tiếng đồng hồ, lát mình chỉ ủ bánh 1 tiếng đồng hồ nữa là xong á. Không có là cái ủ gì nữa hết, chứ mà có một lần đó còn đánh bột á có 2 phút rưỡi à. Bạn thấy không, làm này là nhanh cấp kỳ luôn, mà bánh ra lát mình ăn ngon lắm. Mình nhai từ từ nó ra ngọt luôn á. Rồi bây giờ thì sau khi mình in xong, mình nặn nó xong cái hình trái banh rồi á, thì cái nào làm trước rồi mình đem ra mình cán trước. Cái này mấy lần trước là mình không cán, là bởi vì mình muốn cái bong bóng nó còn lại, còn cái này mình muốn cho nó cái ruột nó đều hết thì mình cán lại chút. Rồi mình túm cho vỏ nó căng lên. Vỏ nó căng lên á thì mình khi mình khứa bánh á, nó dễ bung mí hơn, bung cái cánh lên hơn. Rồi sau khi mà mình nặn xong á, mình để mình lật cái phần mà mình ráp mí nó, mình lật ngửa nó lên để cho cái phần đó nó khô đi. Cái lát rồi mình để bỏ qua cái khung á, thì cái phần mà mình ráp mí nó đó mình để cho nó nằm xuống dưới. Mình chỉ túm kiểu cong giống như cái môi. Làm như vậy cái vỏ ngoài nó căng lắm. Mình làm xếp cái ổ bánh mì nhiều cách, nhưng mà mình đậu lại cái cách này bởi vì mình thấy nó hiệu quả nhất đối với cho mình á. Mình chia sẻ các bạn nào thích thì giữ cái cách làm này. Đó, chỉ có vậy thôi, đề nó rồi. Đó, bây giờ mình lật cái phần mí nó nằm xuống dưới. Bỏ nó qua cái khung thôi. Đó là mình làm xong mình bỏ vô khuôn liền cũng được, nhưng mà mình muốn có thời gian để cho nó khô cái phần mí đó, rồi mình xay ngược trở lại mình bỏ vô. Cái đó là tùy cái bạn tính toán thôi. Rồi xong xuôi, đậy lại, nghỉ cho nó 1 tiếng đồng hồ. Đúng 1 tiếng đồng hồ thì mình bắt đầu mình bật máy, bật lò lên 450 độ F. Mình nói độ F thôi, tại vì cái lò của mình độ F thì mình nói độ F. Còn bạn nào mà xài cái lò độ C á, thì tra Google bấm 450 F2C, cái là nó hiện ra, các bạn người ta thấy liền.
mình sẽ đổ hơn 1 cốc nước vô 2 cái vỉ ở dưới á, để cho nó bốc hơi, không có đổ nhiều, chỉ từ 300-400 nước là đủ bốc hơi khô luôn. Rồi bây giờ thì khi mình nhiệt độ nó cỡ 400 á, mình dồn cái lò 400 lại đây, mình lo mình khứa bánh, khứa rạc vậy đó. Rồi khứa xong rồi thì xịt nước vô cái vết khứa. Mấy cái này thì cái bổn cũ soạn lại cứ vậy thôi, mình làm tới thôi. Mà bữa này là có 2 cái lạ, là một cái là mình xài nước quê, cái thứ hai nữa là mình xài bằng food processor để mình đánh bột. Cái này bạn ngó nên nở trong lò để nó bung lên. Nó lúc đầu nó mở chanh bành ra, mình tưởng là tiêu tùng rồi, ai ngờ nó mở chanh bành xong cái nó ở trong cái bụng nó ẻn lên. Mình sẽ bếp nó là 6 phút ở 450 độ F. Sau 6 phút xong á, 7 phút chứ nó lộn, xin lỗi, thì mình sẽ bây giờ là mình để 17 phút, nhưng mà thực ra mình nướng tới 12 phút hả, là mình thấy nó nâu rồi đó. Cái bánh mình quýnh mình lấy ra luôn á, không kịp. Thường mình nướng xong mình để trong lò vài phút, nhưng mà lần này mình thấy nó vàng quá đi, mình lấy ra liền. Bây giờ sau khi nướng 7 phút á, thì mình xịt nước, mình đậy nắp lại, mình nướng thêm 12 phút nữa. Đó, mình thấy nó vàng cái thôi, mình lo mình bớt lò lại liền, tắt lò liền. Cái bánh nó nở dễ sợ luôn á, nó nở giống như là cái con uyển ương luôn, cái bụng á. Đó, bây giờ từ 5 phút á, hồi nãy mình để 17 phút bạn thấy không? Nhưng mà còn dư 5 phút đó là mình phải tắt lò liền. Tức là mình chỉ xài có 12 phút thôi, 17 phút đầu với 12 phút sau. Tức là tổng cộng là 19 phút nướng cái bánh này mà không vàng luôn. Mình tiếc rằng nó thau không có được cái tiếng tí tách á, đem ra nó kêu rắc, nó kêu hay lắm. Có một vài cái nó bị hơi nâu đậm á, mà cũng không phải cháy, nó chỉ nâu đậm vậy thôi. Còn nóng mình cũng không dám. Đó, cái bánh này mình rất là hài lòng, nhưng mà thằng con mình á, thì nó không thích cái mùi yogurt á, cái mùi nước chua đó mình lấy ra, thành ra mình phải bỏ cái trứng vô. Mà không biết là có, chắc chắn là vậy chứ không phải là có thể gì. Trứng nó làm bánh nở thêm nữa, thành ra nó nở ngoài cái dự đoán của mình, nó bung ra luôn. Bạn thấy hàng bóp thì nó xịp lép vậy đó, nhưng mà nó bung lên trở lại, nó giống như cái bánh bông lan thôi. Và cái bánh mình nướng nó không nứt, mà chỉ ra mình bóp nó bị nứt thôi. Cái bánh đó là cái vỏ đều kín đẹp mướt rượt à. Đó, cái bụng thì bánh để nguội rồi nó cũng còn nó không có bị khô. Đó, đẹp chưa? Rồi, chỉ có vậy thôi. Mình chia sẻ với các bạn cái cách làm mới nhất của mình hôm nay. Hy vọng các bạn thực hiện và thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.